Bài thơ Mèo con đánh răng. Vui trưa buổi sáng, mèo đòi đánh răng. Mẹ bôi kem trắng lên bàn trải hồng. Nghe mùi thơm nồng, mèo đưa mũi hít. Tưởng đâu kẹo quýt hay kẹo xinh gum. Mèo nếm từng phần, ngon ngon lạ lạ, rồi xơi tất cả. Còn bàn trải không? Bài thơ Mèo con đánh răng. Vui trưa buổi sáng, mèo đòi đánh răng. Mẹ bôi kem trắng lên bàn trải hồng. Nghe mùi thơm nồng, mèo đưa mũi hít. Tưởng đâu kẹo quýt hay kẹo xinh gum. Mèo nếm từng phần, ngon ngon lạ lạ, rồi xơi tất cả. Còn bàn trải không? Bài thơ Mèo con đánh răng. Vui trưa buổi sáng, mèo đòi đánh răng. Mẹ bôi kem trắng lên bàn trải hồng. Nghe mùi thơm nồng, mèo đưa mũi hít. Tưởng đâu kẹo quýt hay kẹo xinh gum. Mèo nếm từng phần, ngon ngon lạ lạ, rồi xơi tất cả. Còn bàn trải không? Bài thơ Mèo con đánh răng. Vui trưa buổi sáng, mèo đòi đánh răng. Mẹ bôi kem trắng lên bàn trải hồng. Nghe mùi thơm nồng, mèo đưa mũi hít. Tưởng đâu kẹo quýt hay kẹo xinh gum. Mèo nếm từng phần, ngon ngon lạ lạ, rồi xơi tất cả. Còn bàn trải không? Bài thơ Mèo con đánh răng. Vui trưa buổi sáng, mèo đòi đánh răng. Mẹ bôi kem trắng lên bàn trải hồng. Nghe mùi thơm nồng, mèo đưa mũi hít. Tưởng đâu kẹo quýt hay kẹo xinh gum. Mèo nếm từng phần, ngon ngon lạ lạ, rồi xơi tất cả. Còn bàn trải không? Bài thơ của cô đến là hết rồi. Các con hãy đăng ký kênh Giang Giang TV để đón xem những video tiếp theo của nhà Giang nhé. Chào tạm biệt các con.